Dì Sương thả da heo nè. Đó. Ủa cái này là từ đâu dì Sương nghĩ ra bán? Từ nhà chị tự động nhà chị làm ra vậy nè. Da heo về tự làm tự chiên luôn. Tự chiên luôn. Đúng rồi. Nghe. Dạ. Mở cửa ra cho nắng sớm vào nhà. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với phim Phú Travel. Hiện tại thì Phú đang ở hẻm sâu trong hẻm, đó là hẻm 84 Nguyễn Biểu, phường 1, quận 5. Mà mọi người chịu khó đi tới cái ngã tư chỗ Trần Hưng Đạo, mình quẹo vô Nguyễn Biểu mà luồn cái con lương mình vòng lại để quẹo vô hẻm nha. Thì ở đây là hồi trước lúc mà mới thở sơ khai mà làm kênh là clip đầu tiên, hình như là clip đầu tiên hay clip thứ hai gì đó, mình quay một cái món ở đây là bánh canh nồi. Từ cái clip đó thì nói chung là cũng được view. Thì bây giờ ngày hôm nay chúng ta ăn cái món là độc lạ luôn, hủ tiếu da heo chiên của bạn Sắc Nguyễn đã đưa cho tụi mình để giới thiệu đến cho cả nhà. Thì bây giờ chúng ta sẽ qua để tìm hiểu xem như thế nào nha. Đừng quên like, share cũng như ấn đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đây, dán màn đó. Thì cái nhà đây là cô Sương. Dạ, hủ tiếu da heo chiên giò. Nhúng cái này chị bỏ vô bịch cho em hả? Thả vô cái nha. Da heo chiên. Cho nó mềm xíu, tại cứng nó ăn cũng được. Mà đừng mềm quá. Ở đây sẽ có hủ tiếu, mì, bánh canh, nuôi. Bên kia kìa cả nhà. Nhưng mà hình như là bánh canh hết rồi phải không dì Sương? Bánh canh làm hết rồi. Dạ. Bao nhiêu tiền? Của cưng da xong rồi 2 lần nữa. 35 của cưng. Đúng không vậy? Rồi cậy nó để. Dạ không con né. Em. Rồi bây giờ này là hết bánh canh rồi, mới gần 8 giờ. Vậy là mình coi như là mấy giờ là dì Sương là bắt đầu bán dì Sương? 6 giờ. 6 giờ. Tới mấy giờ là dì Sương nghỉ? 10 giờ. 10 giờ. Bữa nào đấy là 10 rưỡi. Dạ. Nói vậy đó. 2 giờ đó thôi, 10 rưỡi là mới nghỉ. Ngày chay hay có ngày nào dì Sương nghỉ không? Ngày chay vẫn bán, ngày thứ hai đầu tuần không có bán. Dạ. Nghỉ thứ hai, ngày bán 6 ngày thôi. Cái ngày nghỉ xa hơi. Ôi. Nói chung là ở đây thì dì Sương bán cũng đơn giản cả nhà, là bán thịt với lại xương. Dạ. Một tô bình thường là coi như là từ giá bao nhiêu dì Sương? 25. 25. Là có là thịt với xương luôn hả? Dạ, dạ. Là có da heo luôn chưa dì Sương? Giống như cô có cục xương với da với huyết. Là 25. Dạ. Đấy. Dì Sương thả da heo nè. Đó. Ủa cái này là từ đâu dì Sương nghĩ ra bán?
từ nhà chị tự động nhà chị làm ra vậy nè. Da heo về tự làm tự chiên luôn. Tự chiên luôn. Đúng rồi. Tự rào. Dạ, nhà chị ở gần đây không? Gần 200 tấn. Vậy là cái này là mình phải mấy giờ mình phải dậy luôn? Chị vậy chị nấu là hai mấy vậy, còn chiên là 12 giờ mấy chị bắt đầu mới chiên lên, mà chị chiên, chị không có chiên. Dạ. 12 giờ mấy đêm? 12 giờ mấy trưa. Trưa. Chiên. À. Là sáng em có bán rồi. Dạ. À, chiên buổi trưa là sáng ngày mai bán. Có bán rồi. Ở 12 giờ mấy bắt đầu chiên, 12 giờ trưa. Dạ. 2 một trưa em chiên lên. Bắt đầu sáng em đem ra bán. Ngày nào em cũng chiên vậy đó, mà em chiên chút đỉnh chứ thôi, chứ em chiên nhiều em chiên nổi đâu quải đó. Dạ. Tại vì da heo chiên cực. Rồi nhỏ trụng ở trong, rồi nước lèo ở đây, bao sâm. Vậy cái này chắc là mỗi một buổi sáng là bán chắc 5 kg da heo gì? Không, ngày chị Sương xài có 3,5 kg, có khi không hết. Dạ. Bây giờ tô chị Sương làm này, đang làm là tô bao nhiêu? Đó, 25. 25. Giang quý không Giang? Không phải không Giang, không quý phải không? Nha, nước lèo nè, cái nha, nhìn là nước lèo chất lượng lắm nha. Có củ cải trắng nè, có xương nè, như có tôm khô lặn ở dưới nữa. Lát nhờ giờ chị múc lên cho mọi người xem nha. Đó, một miếng da heo. Đó, rồi Giang qua bỏ nước mắm ớt đây cho Giang làm cho tự. Ăn giòn thì coi như là ăn mềm sẽ nói dạ. Đúng rồi. Mềm chị có bỏ mềm. Nha, có mềm và có giòn ha cả nhà. Mấy cái trong đây là sẽ mềm này nè. Anh muốn múc luôn quay hả? Dạ. Múc củ xương lên coi nè, đó. Dạ. Rồi múc. Ồ, chà, có một nữa. Bao chất lượng luôn nha. Đây, mời cả nhà chúng ta cùng xem là nước lèo siêu chất lượng của dì Sương. Nhà dì Sương múc lên nè. Hồi nãy là giờ con thấy là lúp ló trong đây là có khô mực nữa. Khô mực, củ cải trắng, cà rốt, tôm khô, xương ống thôi dì Sương. Đó, cà rốt, huyết là xương nè. Tôm khô, đấy. Còn mực chắc cái hơi khó kiếm ha. Da heo. Dạ. Chắc là bây giờ nhờ dì Sương là một tô 25. Với lại cái này mình bán lẻ với heo thì sao dì Sương? 10.000 4 miếng. 10.000 là 4 miếng. Rồi. Củ tiếu mì nuôi bánh canh. Chà bộ nhiều người thích ăn bánh canh lắm nên là Bánh canh nói chung là chị bán cũng có 1 kg. Ít. Bữa có bữa giờ này hết trước, có bữa hết sau, có tùy bữa. Dạ, hủ tiếu với mì thì nhiều hơn. Đúng rồi. Tùy bữa. Có mì gói nữa nha. Không ai là thích ăn cọng nào là có cọng đó luôn. Em muốn ăn thịt hay muốn ăn xương? Dạ, xương đi. Xương đi ha. Rồi muốn ăn da đang trong nồi ha. Dạ, da trong da một miếng giống như để ngoài giống như cái tô của bạn. Rồi làm cho một cái chén nhỏ da heo mềm với lại thịt. Bỏ xương nạc cho em nha. Dạ. Này. Có cải thảo nữa kìa. Nhưng mà hồi nãy em thấy như là chị quên đúng không? Em tưởng là tùy người chị mới bỏ vô. Coi như là cái này mình hầm nguyên chất là từ những cái tôm khô xương thôi đó. Không có cần thêm gì nữa. Cà rốt, củ cải trắng, một cái da heo lên, tiêu, đó. Rồi làm em một cái tô, một cái chén nhỏ da heo mềm. Dạ, da heo mềm á. Còn là 4 miếng da heo mềm với lại thịt thôi. Cứ bán đúng như tiền. Như vậy là 10.000 da heo với lại là với thịt nữa là bao nhiêu chị? 15.000 hả? 15.000. Ok.
chén ăn thêm 15. Đấy. Lạ quá. Món này là chị xưa nãy là chị kia nói bao nhiêu năm rồi? Lâu rồi, chị ở đây lâu rồi, chị bán lâu rồi. Ba mấy năm rồi, chị không nhớ, chị ở đây đó giờ luôn mà. dạ không nhớ nổi năm mà. Trên 30 không chị? Đúng rồi. Ở đây từ đó giờ. Trên 30 năm. Ồ. Rồi chén nước mắm nữa nè. Ngồi đi ngáy vòng lại rồi phải không? Chấm nữa là nước mắm nãy là có đường nè, mắm nè, tiêu nè. Giờ vòng lại chị làm cho em. Miếng ớt. Rồi ra ngoài kia ngồi. Ok luôn. Rồi cả nhà ơi, thì bây giờ đang ngồi trong hẻm, nói chung là ở đây ngồi rất là mát tại vì nhà che là không có bị nắng. Ở đây thì cũng có bán nước, nếu như mà mọi người uống cái nước gì thì cứ nói dì với chú sẽ gọi nước ngoài. Nói chung là trà đá là ngon nhất. Ok. Rồi, Gia Phú và mẹ xin mời cả nhà cô chú và anh chị các bạn chúng ta thưởng thức món hủ tiếu da heo chiên giòn mềm luôn. Đây, trời ơi, miếng da heo nè. Nó là giòn nha. Đó, một tô 25.000 chúng ta sẽ được một giày. Đó, huyết, củ cải. Nước lèo là mọi người thấy rồi ha, là nước lèo rất là chất lượng, là từ xương, rồi mực, rồi tôm khô, củ cải trắng, cà rốt, huyết. Đó, và đặc biệt là ở đây gì bán bằng tô miễn luôn nha. Tô miễn nên nó rất là giữ nóng. Rồi, bây giờ sao ta? Thử miếng nước nha. Thử miếng nước nha. Đó, nước có màu nâu nâu vàng vàng. Wow. Ôi. Thơm ngon, tròn vị, ngon khó được. Đã mạnh đó mày. Nước này. Nó sẽ thiên về ngọt xương nhiều hơn, thì cái vị tôm khô và cái vị mực ấy như là vị bỏ nó không có nhiều bằng, cho nên mình sẽ không có cảm nhận được cái vị tôm khô. Cái này húp đã thiệt. Để mà đã hơn thì mọi người rắc nhiều tiêu lên. Làm một miếng hủ tiếu cái nha. Cái này nhẹ nhàng vậy đi. Tô này không nhẹ đâu bạn. Thêm này không có nhẹ. Thêm cái này nữa nè. Hủ tiếu ga. Mà đặc biệt là tô hủ tiếu này phải nói là nhà có thể thấy là đầy đủ hương vị, là có tỏi gì rồi tóp mỡ rồi cải thảo bỏ vô nữa. Nhớ nói cải thảo nha cả nhà. Mình lỡ tại vì tất nhiên để quên á. Có cải thảo vô thì cái tô này như là giống tô hủ tiếu Nam Vang. Rồi, đây là cái chén nước mắm đường tiêu ớt chấm vô chua bao ngon. Hủ tiếu thì họ thường không phải là cái chén này, họ chỉ để nước mắm để chúng ta tự chỉ là chấm nước mắm thường thôi. Đã vào phố đi mà thích những quán hủ tiếu mà sử dụng mà nước mắm mà có cái tiêu gì nè, dắt chanh vô chấm, nó ăn nó sẽ kích thích vị giác mình hơn, khiến mình ăn ngon hơn. Thấy không, tôm khô thấy không? 25.000. Rồi. Chùm cuối mình ăn sao nha. Nóng nổi. Ngồi ăn lại cái này. Cục sườn rất là thịt. Sườn thịt săn. Hay heo. Không biết sao.
không thử bàn này à ấy á, không có tương ớt. Tôi nói như là ở ngay bàn bên kia có cắn. Giòn, hơi cứng nhẹ một chút nhưng mà răng mình năng lượng, răng mình dính. Nếu mà để á cũng ngon á, là lúc mà đem ra mình dìm nó xíu dìm nó xuống đáy của cuộc đời đó, cho nó mềm mềm, nó thấm thì sẽ đỡ hơn. Tại nếu mà để nguyên thì có thể là mọi người cắn nó sẽ hơi cứng. Chấm này luôn. Béo rồi. Miếng dày rồi nên dìm. Ăn miếng này vừa giòn mềm mềm dẻo dẻo, để lát ăn miếng mềm nó sao. Quyết nghe quen quá. Cái gì chế. Đây nè, bây giờ cái miếng da heo chiên giòn này là coi như nó giống như cái miếng mà chúng ta ăn đó cả nhà, cái miếng mà chúng ta ăn súp á. Đó, đây nhìn giống rồi đó. Món cá da heo bông cá mắc lắm. Mọi người hay lầm, hồi trước lúc mình còn ngáo ngơ á, mình cũng tưởng là mình ăn, mình cứ tưởng là bông cá nhưng mà nó là da heo. Thì giờ mới biết là chiên, là chiên thì nó sẽ thành, bỏ vô nó nấu luôn, nó mềm, nó sẽ ra như vậy đó. Thì trước giờ mình đi quay á, mình thấy có là mọi người hay nói là nhiều khi không có nóng, nhưng mà đôi khi mọi người coi xem clip á, nhiều khi cái khói nó mỏng quá mọi người không có thấy, chứ thực ra là nước vẫn nóng. Và đó là mình đang nói một số chỗ mà mình đã từng quay nha, là nước vẫn nóng. Thì có đôi khi họ không có để sôi ủng ục, tại sau khi mà sôi thì nó sẽ cạn nước và nó bị sắc nước cái nước lèo, cho nên người ta chỉ để nó giữ được cái độ nóng đó. Thì ra mình ăn liền thì nó nóng thôi, để lâu thì nó mau nguội hơn bình thường. Còn ở đây thì mọi người thấy đó, có miệng mà nấu nồi nước nóng ăn nãy giờ vẫn còn nóng. Rồi ăn mềm ngon hơn á, mình cũng thích mềm, tại vì điều kiện mình không cho phép mình ăn giòn, nghe lát hồi nó bị mỏi và bị nhức. Thấm mềm mềm ngon. Đó, ăn miếng này ăn ngon phút. Đây bây giờ mình vớt thịt ra đây làm một miếng cuối nha. Này tôi bật mí thôi nha. Nghe thôi, đừng bắt chước theo cũng được. Ai mà sợ 25.000 đúng không? Mình mua cái bịch 15.000 như Phú Ngon nè. 4 miếng da heo với thịt đó, là có nước lèo về, mua về nấu với mì ăn, có 15.000. Chúng ta ném được đây. không được, không ổn. Ra ai mà ăn nhiều cũng được, gọi là tiết kiệm, đúng không? Hợp lý mà. Rồi không, tại nãy cũng thấy có một người mua về thì chắc là ở nhà thì họ có mì gói rồi, ăn rất này dễ. như mày chúng ta lỏng hết trơn. Rồi. Trời ơi, ta nói là không có món gì mà nó ngon qua trà đá đó nha. Ăn xong trời ơi, uống nhiều khi uống một ly mà không có đã, phải đổ đầy thêm một ly thứ hai. Mỗi lần Phú đi ăn mà có trà đá uống 2 ly là ít nhất. Rồi cả nhà thấy cái này coi đúng là núp hẻm sâu luôn á, không nói là không ai biết luôn. Thì một lần nữa xin cảm ơn bạn Jack Nguyễn đã cho mình một cái địa chỉ rất là chất lượng như vậy để gửi đến cho tất cả mọi người, mà người ta với giá 25.000 thôi. Một tô vừa có thịt, có da heo và nồi nước lèo từ xương, từ tôm khô, mực,
củ cải trắng, cà rốt rất là chất lượng luôn. Thì để tròn vị hơn thì mọi người nên ăn cái tô 25 nha, đừng có nghe cái chiêu hồi nãy của mình nha, 15.000 về nha. Rồi, da heo, ai răng mạnh khỏe thì ăn giòn giòn mềm mềm nó sẽ ngon hơn, chứ nếu mà ăn giòn không thì nhai nó có thể hơi bị mỏi. Hoặc là mình ăn cái dạng mềm thì nó sẽ sật rất là thú vị. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.